Sorry ass DJ. Sorry ass DJ. Chạy bằng cái dầu cái điện điện cả cái đôi điện nữa. Này sao áp dụng máy tính cắt à? Cắt từ Cắt được. Thế có mấy video nhiều lượt xem thôi. Được mấy cái lâu lắm mới bận rồi. Đéo có thời gian. Đéo có chỗ nào đào bới nữa thì sẽ quanh quanh kiếm đâu cắt đầu to to à. Nếu không định xuống nhà chú nhưng mà đéo có ai quay xô à thì thế ra mới bảo mai kêu ông Hòa về bảo ông chỉ hộ ông ấy đổ cái đoạn cổng này. Đáng ra bảo mai mới đổ vật liệu mình bảo nó đổ như ai trước rồi lấy cái chỗ rồi dịch đã. Cái này là cái kéo đằng trước. Có cái kéo trước được hiện không? Cái bánh một nhưng mà cái ngày trước nó được dạo này nó yếu hơn rồi nó không khỏe. Em mua các bạn này như thế này. Còn đấy bằng tiền của máy xúc này Được chưa? 1,5 triệu. Quầy đắt thế nhỉ? Lắm rồi. Có mấy con một cắt CNC thì nó chở 50 cân luôn bán mười mấy triệu nữa. Đây mình sẽ lốp ấy thôi, hẳn hoa đây nhỉ? Đó là lốp nhựa. Mua gần mấy trăm rồi đấy, mấy trăm rồi. Cái nhiều phết dẫu Triệu này nó chỉ 5 củ rồi. Còn máy tính bảng nữa tính này thì cũng mình chục củ đấy để về mấy bố con chơi với nhau. dàn sao? Hỏi mấy con xe công còn 18-20 triệu. Còn sắt to có 1/16 rồi. Có đèn mệt đấy.
chuẩn bị bận ơi. Đã gọi máy nha. Anh không gọi đã được sao? Bọn mấy xung quanh tỏ nhiều việc phết nhỉ. Dân đã có tiếng là thành phố này ở Việt Nam không có lớn không có. Vào nhà đây nắng con. Cười thối. Cười thối là hả? Anh đi đâu cơm vậy? À, chả nghe cái gì à? Phết. Đéo mình cắt ngắn đi. Làm nó phải mất tiếng. Đủ quá, ok rồi anh.